Quân Giải phóng xin chào quý vị và các bạn. Năm 1970 khi chiến tranh Việt Nam tưởng như lắng xuống, thì Campuchia, vùng đất vốn bất ổn về chính trị, bất ngờ trở thành tâm điểm. Từ Washington, một quyết định táo bạo được đưa ra, mở rộng chiến sự sang Campuchia, nhằm phá vỡ hệ thống hậu cần và các cơ quan chỉ huy chiến lược của Trung ương Cục miền Nam. Nhưng liệu người Mỹ có đạt được điều họ mong muốn? Và quyết định này đã gây ra phản ứng dữ dội như thế nào ngay tại nước Mỹ cũng như trên trường quốc tế? Câu trả lời, theo phía Mỹ, nằm không hẳn trong lãnh thổ Việt Nam, mà ở bên kia biên giới tại Campuchia và Lào, nơi được cho là tồn tại các căn cứ hậu cần, kho tàng và cơ quan chỉ huy của lực lượng cách mạng miền Nam. Từ đó, một loạt kế hoạch được vạch ra nhằm mở các chiến dịch xuyên biên giới với mục tiêu truy quét Trung ương Cục miền Nam và phá vỡ hệ thống tiếp tế của Quân Giải phóng. Một trong những bước đi đầu tiên của Liên quân Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa là đánh sâu vào lãnh thổ Campuchia, dọc toàn tuyến biên giới giáp Việt Nam. Nhưng vấn đề ở đây là chiến dịch này không chỉ đơn thuần là quân sự, ẩn phía sau nó là một bài toán chính trị cực kỳ phức tạp. Để hiểu rõ câu chuyện, chúng ta cần quay lại năm 1954, thời điểm người Pháp rút khỏi Campuchia. Người lên nắm quyền là quốc trưởng Norodom Sihanouk. Tuy nhiên, ông Sihanouk không hề dễ thở. Ông phải đối mặt với sự chống đối từ nhiều phía, phe Khmer thân Mỹ và phe Khmer đỏ thân Trung Quốc. Giữa bối cảnh chiến tranh Việt Nam ngày càng leo thang, Sihanouk chọn cho Campuchia một con đường tưởng như an toàn nhất, trung lập. Ông duy trì quan hệ ngoại giao với cả Hoa Kỳ lẫn Trung Quốc, một kiểu đi dây ngoại giao mà nói vui là bước trên dây thép mà dưới là hố lửa. Đến năm 1965, khi Mỹ đổ quân trực tiếp vào Việt Nam để bảo vệ chính quyền Sài Gòn, cán cân bắt đầu nghiêng. Norodom Sihanouk chuyển sang ủng hộ Trung Quốc, đánh dấu sự hình thành của cái gọi là tình hữu nghị Trung, Cam, đồng thời cắt đứt quan hệ ngoại giao với Hoa Kỳ. Không chỉ vậy, ông còn đồng ý cho Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa sử dụng các tuyến vận chuyển qua lãnh thổ Campuchia, cho phép lực lượng cách mạng miền Nam thiết lập căn cứ dọc biên giới Việt, Cam. Sihanouk tin rằng với sự hậu thuẫn của Trung Quốc, vị thế của Campuchia sẽ được đảm bảo. Về phía Mỹ, Richard Nixon, từ khi còn là Phó Tổng thống, đã xem Campuchia là một mắt xích chiến lược trong cuộc chiến tranh Việt Nam. Và khi trở thành Tổng thống vào tháng 1 năm 1969, Nixon quyết tâm đảo chiều Campuchia từ một quốc gia thân khối xã hội chủ nghĩa thành một nước nghiêng về phía Mỹ. Lúc này, tướng Creighton Abrams, Tổng tư lệnh quân đội Mỹ tại miền Nam Việt Nam, đưa ra một nhận định rất táo bạo: Campuchia chính là nơi đứng chân của Bộ Chỉ huy Cách mạng miền Nam. Nếu phá được thánh địa này, đối phương sẽ bị bóp nghẹt và chiến tranh Việt Nam có thể kết thúc trong vòng 1 năm. Từ đó, Abrams đề nghị Nixon sử dụng pháo đài bay B-52 tiến hành các đợt ném bom dồn dập vào lãnh thổ Campuchia nhằm phá hủy căn cứ hậu cần, cắt đứt tuyến tiếp tế và buộc đối phương phải trả giá nặng nề. Đề xuất này nhanh chóng được Nixon chấp thuận, bởi trong con mắt của giới lãnh đạo Washington, chiến tranh không quân ở Campuchia có một ưu điểm rất hấp dẫn, có thể tiến hành trong bí mật, ít gây chú ý dư luận, nhưng vẫn đạt được mục tiêu quân sự lẫn chính trị. Quan trọng hơn cả, họ tin rằng điều này sẽ ép Campuchia từ bỏ chính sách thân cộng sản mà họ đã theo đuổi suốt nhiều năm. Còn kết quả thực tế ra sao? Đó lại là một câu chuyện khác, với những hệ quả mà chính Washington cũng không lường trước được. Tháng 2 năm 1969, sau gần 4 năm gián đoạn, Campuchia và Hoa Kỳ chính thức lập lại quan hệ ngoại giao ở cấp đại sứ. Một bước ngoặt tưởng như ngoại giao đơn thuần, nhưng thực chất lại mở ra một chuỗi biến động lớn. Ngay tại Phnom Penh, Đại sứ Hoa Kỳ, cùng với sự hậu thuẫn âm thầm của CIA, đã bắt đầu ủng hộ một nhân vật thân Mỹ trong chính phủ Campuchia, Lon Non. Cũng trong tháng 2 năm 1969, Không quân chiến lược Mỹ nhận lệnh tiến hành các phi vụ B-52 ném bom dọc biên giới Việt Nam, chính thức mở đầu cho quá trình leo thang và mở rộng chiến tranh sang lãnh thổ Campuchia. Với sự hậu thuẫn ngầm của Hoa Kỳ, Lon Non nhanh chóng thăng tiến, và đến tháng 8 năm 1969, ông ta chính thức giữ chức Thủ tướng Campuchia. Từ tháng 2 năm 1969 đến đầu năm 1970, Không quân chiến lược Mỹ, với nòng cốt là các pháo đài bay B-52, đã thực hiện hơn 3.630 phi vụ ném bom xuống Campuchia. Con số này chiếm tới 60% tổng số phi vụ B-52 trên toàn chiến trường Đông Dương. Nói cách khác, Campuchia từ một quốc gia trung lập đã nhanh chóng trở thành một trong những khu vực bị dội bom dữ dội nhất khu vực, dù chiến tranh chính thức chưa hề được tuyên bố tại đây. Trong cùng thời gian đó, Quốc trưởng Norodom Sihanouk, người vốn không quen với âm thanh của bom đạn, đã lâm bệnh nặng. Đầu năm 1970,
ông sang Pháp chữa bệnh và sự vắng mặt này vô tình tạo ra một khoảng trống quyền lực cực kỳ nguy hiểm. Nhân cơ hội đó, Thủ tướng Lon Non bắt đầu thể hiện lập trường thân Mỹ mạnh mẽ hơn. Ông tuyên bố hủy bỏ hiệp định thương mại với Việt Nam Dân chủ Cộng hòa và chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam. Đóng cửa cảng Sihanoukville, không cho phép vũ khí và vật tư từ miền Bắc Việt Nam cập cảng để chi viện cho lực lượng cách mạng miền Nam. Ngày 13 tháng 3 năm 1970, Lon Non phát đi tối hậu thư, yêu cầu tất cả lực lượng quân giải phóng phải rút khỏi lãnh thổ Campuchia trong vòng 48 giờ. Và như để bảo đảm lời nói đi đôi với bom đạn, ngay sau đó, không quân và pháo binh Mỹ mở các đợt bắn phá dữ dội dọc biên giới Việt Nam, nhắm vào các khu vực bị cho là căn cứ kháng chiến của quân giải phóng. Đỉnh điểm xảy ra vào ngày 18 tháng 3 năm 1970. Trong khi Quốc trưởng Norodom Sihanouk vẫn đang dưỡng bệnh ở nước ngoài, Lon Non ra lệnh cho quân đội chiếm giữ Phnom Penh, triển khai xe tăng bao vây tòa nhà Quốc hội, gây sức ép buộc Quốc hội phế truất Sihanouk khỏi cương vị quốc trưởng. Quyền lực khẩn cấp nhanh chóng được chuyển vào tay Lon Non. Sau đó không lâu, ông ta tự xưng là tổng thống. Từ nước ngoài, cựu quốc trưởng Norodom Sihanouk gọi đây là một cuộc đảo chính do CIA Mỹ hậu thuẫn. Trong một tuyên bố đầy cay đắng, ông thừa nhận niềm tin đã đặt nhầm người. Một câu nói ngắn, nhưng đủ để lột tả bi kịch chính trị của Campuchia thời điểm đó. Kể từ sau sự kiện này, quan hệ Mỹ-Campuchia hoàn toàn thay đổi. Dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Lon Non, Campuchia chính thức trở thành đồng minh thân cận của Hoa Kỳ. Và đây chính là điều kiện then chốt để Washington triển khai kế hoạch mở rộng chiến tranh ra toàn bộ Đông Dương. Trong khi đó, Trung Quốc, dù trước đó từng thiết lập quan hệ huynh đệ với Campuchia, lại gần như án binh bất động trước cuộc đảo chính. Đúng với câu, liên minh chỉ bền khi còn lợi ích, biến cố ập đến, phận ai nấy lo. Kể từ thời điểm này, quân giải phóng không chỉ mất đi một đồng minh quan trọng, mà chính đồng minh cũ ấy lại trở thành đối thủ trực tiếp. Tình thế vì vậy càng thêm chồng chất khó khăn, cả về quân sự lẫn hậu cần. Sau khi cuộc đảo chính thành công, quân đội Campuchia dưới quyền Tổng thống Lon Non nhanh chóng lên kế hoạch tấn công các căn cứ của quân giải phóng miền Nam dọc khu vực biên giới. Tuy nhiên, thực tế cho thấy lực lượng này chưa phải là một đối thủ tương xứng. Phần lớn các cuộc tiến công đều bị đẩy lùi, nhanh và gọn. Không lâu sau, quân lực Việt Nam Cộng Hòa được tung vào khu vực căn cứ của quân giải phóng, với sự yểm trợ trực tiếp của pháo binh và không quân Hoa Kỳ. Dẫu vậy, họ cũng vấp phải sự kháng cự quyết liệt, và kết quả là nhiều đơn vị buộc phải rút lui trong thế không mấy chủ động. Từ góc nhìn của Hà Nội, đây được xem là một nấc thang leo thang mới của Mỹ, từng bước biến Campuchia thành một thuộc địa kiểu mới, xóa bỏ hệ thống căn cứ của quân giải phóng, cắt đứt tuyến tiếp tế hậu cần cho chiến trường miền Nam, qua đó thực hiện âm mưu bóp nghẹt cách mạng miền Nam ngay từ vòng ngoài. Cuộc đảo chính tại Campuchia, trong ngắn hạn, chắc chắn gây ra không ít khó khăn. Tuy nhiên, đánh giá tổng thể cho thấy thế lực của chính quyền mới ở Phnom Penh vẫn còn yếu, thiếu nền tảng xã hội và quân sự vững chắc. Vì vậy, phương hướng được xác định là vừa đẩy mạnh tiến công ở miền Nam Việt Nam, vừa tích cực hỗ trợ cách mạng Campuchia chống lại Mỹ và các lực lượng thân Mỹ. Trong khi đó, tại Washington, ngày 22 tháng 4 năm 1970, Tổng thống Nixon triệu tập Hội đồng An ninh Quốc gia để bàn về các bước đi tiếp theo tại Campuchia. Tại cuộc họp này, giới lãnh đạo Mỹ cho rằng những vùng đất thánh của Việt Cộng ở khu vực Mỏ Vẹt và Móc Câu vẫn còn tồn tại, bất chấp hơn một năm giải thảm B-52. Nói cách khác, bom đã rơi rất nhiều, nhưng kết quả thì chưa tương xứng. Từ nhận định đó, Washington đi đến kết luận rằng chỉ có một cuộc tiến công trên bộ quy mô lớn mới có thể tóm gọn toàn bộ cơ quan chỉ huy của đối phương tại Campuchia, đồng thời tạo bàn đạp để mở rộng chiến tranh ra toàn bán đảo Đông Dương. Cộng với các báo cáo tình báo cho rằng lực lượng quân giải phóng tại khu vực biên giới Việt Nam, Campuchia có quân số khoảng hơn 40.000 người, Liên quân Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa quyết định tung ra một lực lượng áp đảo, 110.000 binh sĩ, bao gồm 51.000 quân Mỹ và 59.000 quân Việt Nam Cộng Hòa. Chiến tranh Việt Nam, trên thực tế, bắt đầu mở rộng ra toàn cõi Đông Dương từ đây. Chỉ trong vòng 2 tháng, từ 30 tháng 4 đến 30 tháng 6 năm 1970, quân đội Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã mở 23 cuộc hành quân lớn, đánh sâu vào lãnh thổ Campuchia. Các mũi tiến công xuyên biên giới có độ sâu từ 30 đến 40 km, có nơi lên tới 80 km, trải dọc toàn tuyến biên giới giáp Việt Nam. Trọng điểm tập trung vào các hướng đông và đông nam Campuchia như Svayriang, Memos Nuon, Takeo, Đông Kampot. Với mục tiêu then chốt là căn cứ Ba Thu và khu vực lưỡi câu thuộc tỉnh Kampong Cham. Ngay khi liên quân tiến vào, quân giải phóng chủ động rút lui,
tạo cảm giác rằng chiến dịch đang diễn ra thuận lợi. Nhưng chỉ ít lâu sau, tại thị trấn Snun, lực lượng quân giải phóng bất ngờ tổ chức phản kích quyết liệt, khiến cục diện thay đổi nhanh chóng. Phản ứng của Mỹ là quen thuộc và nhất quán, không quân được gọi tới trước tiên. Trong 2 ngày đầu tháng 5 năm 1970, không quân Mỹ tiến hành oanh tạc liên tục, sử dụng hầu hết các loại bom có trong kho, bao gồm cả bom napalm, kết hợp với pháo binh hạng nặng. Kết quả là hơn 95% thị trấn Snun bị san phẳng, một thắng lợi về hỏa lực, nhưng cái giá phải trả là một thị trấn gần như biến mất khỏi bản đồ. Trong quá trình càn quét, quân đội Mỹ thông báo đã phát hiện, không xa khu vực này, một tổ hợp căn cứ lớn của quân giải phóng miền Nam, rộng gần 3 km vuông, nằm sâu trong rừng già. Tại đây có hàng loạt hệ thống công sự với hơn 400 bong ke, lán trại, nhà kho chứa lương thực, quân trang, thuốc men, nhiều gara xe tải, nhà ăn, chuồng gia súc và cả bãi tập quân sự. Đáng chú ý hơn, lực lượng Mỹ còn phát hiện 182 hầm vũ khí, trong đó có hầm chứa tới 480 khẩu súng và hơn 120.000 viên đạn. Những con số đủ để khiến các báo cáo tác chiến trở nên rất đẹp. Giữa tháng 5 năm 1970, trực thăng Mỹ tiếp tục phát hiện 4 xe tải của quân giải phóng đang di chuyển trên một tuyến đường mòn giữa rừng già. Sau một cuộc đọ súng ác liệt, lực lượng quân giải phóng rút lui, để lộ ra một hầm chứa đạn lớn nhất mà quân đội Hoa Kỳ từng phát hiện trong suốt cuộc chiến. Hơn 6,5 triệu viên đạn, hàng nghìn rocket, tiểu liên, một số xe vận tải và cả một hệ thống tổng đài điện thoại. Dù không có tài liệu xác thực, phía Mỹ nhanh chóng cho rằng đây chính là trung tâm đầu não huyền thoại của Trung ương Cục miền Nam, mục tiêu mà họ đã truy tìm trong nhiều năm. Với Tổng thống Nixon, đây được xem như một đại tiệc chiến thắng, một cuộc xâm nhập thành công ngoài mong đợi. Chỉ trong 2 tuần đầu chiến dịch, Liên quân Mỹ và Việt Nam Cộng hòa báo cáo đã thu giữ gần 4.800 vũ khí cá nhân, 730 súng cối, hơn 3 triệu viên đạn, 7.300 rocket, 124 xe tải và gần 1.000 tấn gạo. Những con số rất ấn tượng trên giấy. Tuy nhiên, thực tế chiến trường cho thấy một điều khác, Liên quân chỉ tìm thấy các căn cứ và kho tàng, còn mục tiêu quan trọng nhất của chiến dịch, tiêu diệt cơ quan đầu não Trung ương Cục miền Nam, vẫn nằm ngoài tầm với. Để tiếp tục theo đuổi mục tiêu đã đặt ra, Hoa Kỳ quyết định đổ thêm quân cho chắc thắng. Hơn 31.000 binh sĩ được tăng cường sang Campuchia, bổ sung cho lực lượng đang truy quét quân giải phóng. Chiến tranh, thay vì thu hẹp, lại chính thức mở rộng thêm một đất. Động thái này ngay lập tức vấp phải phản ứng gay gắt từ Pháp, Liên Xô và nhiều quốc gia khác. Ngay tại nước Mỹ, làn sóng biểu tình phản đối Tổng thống Nixon bùng phát mạnh mẽ. Khi chiến sự lan xa hơn, sự kiên nhẫn của dư luận trong nước lại rút ngắn đi rất nhanh. Trước tình hình đó, Hà Nội xác định một trọng tâm chiến lược rõ ràng, tăng cường sức mạnh đoàn kết chiến đấu của nhân dân 3 nước Đông Dương. Các đơn vị bộ đội chủ lực được triển khai, phối hợp cùng lực lượng vũ trang và du kích Campuchia, mở các đợt tiến công vào nhiều thị trấn, chi khu quân sự do chính quyền thân Mỹ kiểm soát. Kết quả là hàng loạt vùng nông thôn ở phía đông, phía nam và tây nam Campuchia được giải phóng, nhiều khu vực bị bao vây, phong trào vũ trang của nhân dân Campuchia phát triển nhanh chóng. Chính quyền thân Mỹ bắt đầu rơi vào thế giữ đâu cũng khó, bỏ đâu cũng dở. Ở hướng Bắc, các trung đoàn 205 và 207 tiến công dọc biển Hồ, đánh vào Kampong Thom, Kampong Chhnang, mở rộng từ Siem Diep xuống Prek Dam. Ở hướng Đông Bắc, các đơn vị thuộc Sư đoàn 5 tiến công Kreti ngày 5 tháng 5, Stung Treng ngày 18 tháng 5 và Mondul Kiri, tạo thế áp sát toàn tuyến sông Mekong. Cuối tháng 5, Trung đoàn 5 thuộc Sư đoàn 5 cơ động về phía Tây, tăng cường cho mặt trận Bình Long, Phước Long. Tại khu vực này, từ tháng 4 năm 1970, Sư đoàn 1 chủ lực miền cùng các đơn vị bộ binh, đặc công đã giải phóng hàng loạt địa bàn như Tani, Kampot, Tukmia, Kampong Chelek, Kip, cắt đứt đường số 4, đánh chiếm Kampong Spur, Kirirum Kimini, giải phóng một vùng rộng lớn dọc đường số 5 với hơn 50 vạn dân. Tại hai tỉnh Svayriang và Preven, những cái tên mà khi đọc muốn sái hết cả hàm. Sư đoàn 9 chủ lực miền phối hợp với lực lượng vũ trang Campuchia kiểm soát phần lớn vùng nông thôn từ biên giới đến sông Mekong, từ nam đường số 1 đến tây đường số 22. Các cụm quân Mỹ trên các trục giao thông chiến lược liên tục bị tập kích, hệ thống kho tàng, bệnh viện và cơ quan hậu cần của Trung ương Cục miền Nam được bảo vệ an toàn. Ở hướng Kompong Cham, Sư đoàn 7 chủ lực miền phối hợp với lực lượng căn cứ 20 và du kích địa phương đã chiến đấu quyết liệt để chặn đứng cuộc hành quân quy mô lớn của 21 tiểu đoàn Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa, một chiến dịch được kỳ vọng sẽ đánh trúng đầu não quân giải phóng. Nhưng thực tế lại diễn ra theo kịch bản quen thuộc, liên quân bị kìm chân, tiêu hao, trong khi cơ quan,
kho tàng và bệnh viện dã chiến của quân giải phóng được di rời an toàn về phía sau. Ngày 11 tháng 5 năm 1970, quân giải phóng bắt đầu tập trung lực lượng quy mô lớn, đồng loạt tiến công hàng loạt cụm hỏa lực tại Kra Rieng, Sa Tum, Sóc Chum, khu vực sát biên giới Campuchia. Các đợt tấn công này đã bẻ gãy nhiều mũi tiến công của Sư đoàn 25 Bộ binh và Trung đoàn 7 Thiết giáp Mỹ, vốn được tung ra nhằm giữ thế chủ động quanh Phnom Penh. Song song với đó, các lực lượng đặc công, biệt động của quân giải phóng phối hợp cùng du kích Campuchia đẩy mạnh hoạt động quấy rối, tập kích, tiêu hao sinh lực và phương tiện chiến tranh của đối phương. Hệ quả là từ tháng 5 năm 1970, thủ đô Phnom Penh gần như bị cô lập, đặc biệt là tuyến liên lạc quan trọng với cảng Sihanoukville, con đường sống của hậu cần. Trước thực tế không đạt được mục tiêu quân sự, trong khi thương vong ngày càng tăng và áp lực dư luận trong nước Mỹ liên tục dâng cao, Tổng thống Nixon buộc phải đưa ra một quyết định khó tránh, ra lệnh rút quân Mỹ khỏi Campuchia vào cuối tháng 7 năm 1970. Dù các cuộc oanh tạc vẫn còn tiếp diễn, nhưng chiến dịch hành quân mà Mỹ dự kiến kéo dài đến hết năm 1970 đã phải kết thúc giữa chừng. Liên quân không tìm ra phương án tiêu diệt cơ quan đầu não của Trung ương Cục miền Nam Việt Nam. Họ chỉ có thể phá hủy được một phần hệ thống căn cứ, kho tàng, bệnh viện và các tuyến tiếp tế hậu cần của quân giải phóng. Sau đó, Mỹ quyết định để lại khoảng 20 tiểu đoàn quân lực Việt Nam Cộng Hòa trên đất Campuchia, vừa nhằm giữ những khu vực đã kiểm soát, vừa làm nòng cốt hỗ trợ, huấn luyện cho quân đội của chính quyền Tổng thống Lon Non. Tuy nhiên, cái giá lớn nhất của chiến dịch Campuchia không chỉ nằm ở chiến trường Đông Dương, mà còn bùng nổ ngay trong lòng nước Mỹ. Việc mở rộng chiến tranh đã thổi bùng phong trào phản đối chính quyền và phản đối chiến tranh trên toàn quốc. Đỉnh điểm là vụ xả súng tại Đại học bang Kent, thành phố Kent, bang Ohio. Ngày 4 tháng 5 năm 1970, chỉ 4 ngày sau khi Tổng thống Nixon công bố chiến dịch Campuchia trên truyền hình, sinh viên trường Kent State tổ chức biểu tình phản đối chiến tranh. Trong nỗ lực giải tán đám đông, lực lượng vệ binh quốc gia Ohio đã nổ súng. Kết quả, 4 sinh viên thiệt mạng, 9 người bị thương và hàng trăm người khác rơi vào khủng hoảng tâm lý khi chứng kiến cảnh tượng đó. Sự kiện này chẳng khác nào giọt nước tràn ly đối với xã hội Mỹ. Cả nước Mỹ rung chuyển. Hơn 400 trường đại học, cao đẳng và trung học buộc phải đóng cửa khi khoảng 4 triệu học sinh, sinh viên tham gia bãi khóa. Cuộc chiến ở Việt Nam và nay là Campuchia đã tiêu tốn quá nhiều máu, tiền bạc và niềm tin của người dân Mỹ. Chiến dịch Campuchia diễn ra chủ yếu từ cuối tháng 4 đến cuối tháng 7 năm 1970 đã gây ra tổn thất nặng nề cho cả hai bên tham chiến. Phía Liên quân Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa công bố tổng thiệt hại hơn 10.300 binh sĩ. Trong đó, quân đội Mỹ chịu khoảng 2.800 thương vong, còn quân đội Sài Gòn mất khoảng 7.500 quân. Về phía đối phương, phía Mỹ ước tính quân giải phóng chịu tổn thất ít nhất 13.600 người, gồm 12.400 thương vong và 1.200 bị bắt. Phía quân giải phóng không công bố con số chính thức, nhưng cho rằng tổn thất của liên quân thực tế cao hơn nhiều so với báo cáo, do họ phải tác chiến trên những địa bàn quen thuộc của quân giải phóng, nơi phục kích thường xuyên xảy ra như cơm bữa. Trên thực tế, không thể phủ nhận rằng quân giải phóng cũng chịu tổn thất rất lớn, với thương vong ước tính ít nhất 1/3 lực lượng tham chiến. Tuy nhiên, bù lại, cùng với lực lượng du kích Campuchia, quân giải phóng đã kiểm soát hoàn toàn 5 tỉnh Đông Bắc Campuchia, chiếm khoảng 1/3 lãnh thổ, nơi sinh sống của hơn 4 triệu dân trong tổng số khoảng 7 triệu dân Campuchia vào năm 1970. Trong giai đoạn này, quân giải phóng sử dụng Trung đoàn 207 cùng nhiều đơn vị khác để huấn luyện các tổ vũ trang Việt Kiều, làm nòng cốt xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng Campuchia. Từ 10 đội du kích ban đầu, đến giữa năm 1970, lực lượng vũ trang Campuchia đã phát triển thành 9 tiểu đoàn, 80 đại đội tập trung, cùng hàng trăm trung đội du kích địa phương. Song song với đó, quân giải phóng tiếp tục thành lập Trung đoàn 201 để bảo vệ các căn cứ biên giới trọng yếu. Về phía quân lực Việt Nam Cộng Hòa, họ vẫn tiếp tục chiến đấu trên đất Campuchia với sự yểm trợ mạnh mẽ của không quân Hoa Kỳ. Tuy nhiên, thế đứng của lực lượng này không thực sự vững chắc, bởi các đơn vị quân giải phóng miền Nam tại đây liên tục được tăng cường cả về quân số lẫn kinh nghiệm chiến đấu. Phía Mỹ từng đề xuất một phương án hòa nhã hơn, ngừng bắn, bên nào giữ nguyên hiện trạng bên đó, nhưng quân giải phóng đã không chấp nhận đề xuất này. Đến cuối năm 1970, khi bộ binh Mỹ rút khỏi Campuchia, chỉ còn không quân Hoa Kỳ yểm trợ từ xa, quân lực Việt Nam Cộng Hòa liên tiếp bị đánh bật khỏi các đồn bốt, buộc phải rút trở lại bên kia biên giới. Sau chuỗi ngày tổn thất nặng nề kéo dài kể từ Tết Mậu Thân 1968, quân giải phóng đã kịp thời củng cố lực lượng,
phục hồi tinh thần và giữ vững các địa bàn then chốt. Khi không còn đường lùi, họ buộc phải tiến lên và chính điều đó đã tạo ra bước ngoặt. Những kết quả đạt được trong năm 1970 khiến năm này được xem là một năm bản lề, đánh dấu việc quân giải phóng từng bước giành lại thế trận sau giai đoạn tưởng chừng suy yếu nghiêm trọng. Chiến dịch Campuchia không tiêu diệt được đầu não như kỳ vọng của Washington, nhưng lại vô tình đẩy chiến tranh vượt ra ngoài biên giới, buộc các lực lượng cách mạng thích nghi nhanh hơn, phân tán linh hoạt hơn và mở rộng không gian chiến lược. Khi cánh cửa Campuchia khép lại, một mặt trận khác lập tức được mở ra. Đầu năm 1971, Mỹ và chính quyền Sài Gòn tiếp tục đặt cược vào một kênh bạc mới, chiến dịch Lam Sơn 719, với mục tiêu cắt đứt tuyến hậu cần Trường Sơn trên đất Lào. Từ Campuchia sang Hạ Lào, từ truy quét sang ngăn chặn, liệu lần này họ có đạt được mục đích? Mời các bạn đón xem trong tập tiếp theo. Nếu thấy video hữu ích, bạn hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ nhóm nhé. Các video liên quan đang hiển thị trên màn hình. Mời bạn nhấp vào để tiếp tục theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!